Ciao, welcome to Việt Language channel. In today's lesson, I will teach you vocabulary and phrases that you can use when you go buy medicine at a pharmacy. In Vietnamese, the word medicine is thuốc. Thuốc. Pharmacy is nhà thuốc. Nhà means house, so nhà thuốc, house of medicine. Nhà thuốc. Now let's learn the name of some common illness and the medicine for them. Ho means to cough. Ho. So cough medicine is thuốc ho. Thuốc ho. Sốt, that means fever. Sốt. Fever reducing medicine is thuốc hạ sốt. Hạ means to lower or reduce. Thuốc hạ sốt. Cảm, that means common cold. Cảm. Cold medicine is thuốc cảm. Thuốc cảm. Đau means pain or hurt. So đau đầu. Đầu means head. So đau đầu means headache. Đau đầu. How do you say headache medicine? Thuốc đau đầu. Thuốc đau đầu. Đau bụng. Bụng means stomach. So đau bụng means stomachache. Đau bụng. Stomachache medicine is thuốc đau bụng. Thuốc đau bụng. Dị ứng, that means allergy. Dị ứng. Allergy medicine is thuốc dị ứng. Thuốc dị ứng. In Vietnam, you don't really need a prescription to buy medicine. You can just simply go to the drugstore and ask the pharmacist what kind of medicine that you want to buy, and they will sell it to you. So they will ask you, anh muốn mua thuốc gì? They will address you as anh if you are a man. Muốn mua, want to buy. Thuốc gì? What medicine? Anh muốn mua thuốc gì? They will address you as chị if you are a woman. Chị muốn mua thuốc gì? Chị muốn mua thuốc gì? To answer that question, you will say tôi muốn mua. I want to buy. So for example, cough medicine, thuốc ho. Tôi muốn mua thuốc ho. Tôi muốn mua thuốc ho. How do you say I want to buy fever reducing medicine? Tôi muốn mua thuốc hạ sốt. Tôi muốn mua thuốc hạ sốt. To take medicine is uống thuốc. Uống means to drink. So to drink medicine. Uống thuốc. Uống thuốc sau khi ăn. Sau khi means after. Ăn means eating. So take the medicine after you eat. Uống thuốc sau khi ăn. The measure word for medicine is viên thuốc. That means capsule or caplet. Viên thuốc. Now, let's talk about dosage of medicine. Thuốc này một ngày uống 2 viên. Thuốc này, this medicine, một ngày
one day. Uống 2 viên, take 2 capsule. Thuốc này một ngày uống 2 viên. Uống 1 viên buổi sáng. Uống 1 viên buổi tối. Uống 1 viên, take 1 capsule. Buổi sáng, in the morning. Uống 1 viên, take 1 capsule. Buổi tối, at night. Uống 1 viên buổi sáng. Uống 1 viên buổi tối. That's it for today's lesson. Don't forget to help me by liking and subscribing to Viet Language channel. Cảm ơn!